Triệu Lệ Dĩnh 38 tuổi và Đàm Tùng Vận 35 tuổi cùng xuất hiện trên sân khấu, một người lộ rõ dấu hiệu lão hóa, người kia lại rạng rỡ vẻ trẻ trung. Hôm đó tôi xem phim Tiêu Dao, không kỳ vọng gì nhiều, chỉ tình cờ bấm vào. Khi thấy Đàm Tùng Vận và Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện cùng nhau, tôi thực sự sững sờ. Thành thật mà nói, cả hai đều được coi là đại diện cho khuôn mặt tròn, và tôi luôn nghĩ rằng lợi thế của khuôn mặt này chủ yếu là sự dễ thương, chứ không phải là một loại thần chú chống lão hóa nào đó. Nhưng sự khác biệt trên màn ảnh ngay lập tức được phóng đại. Đàm Tùng Vận trông trẻ hơn rất nhiều so với tuổi thật, đóng vai một cô gái trẻ mà không hề gượng gạo. Điều này không chỉ do trang điểm hay sự dễ thương cố tình tạo ra, mà là một sự tươi trẻ khó tả. Ngay cả khi cô ấy cười, cũng không hề giả tạo, như thể cô ấy mãi mãi trẻ trung. Đôi mắt cô ấy sáng, má bầu bĩnh, và cô ấy trông tràn đầy năng lượng, như thể mọi mệt mỏi đều không liên quan đến cô ấy. Những động tác đi đứng và nhảy của cô ấy rất tự nhiên và uyển chuyển, không hề gượng ép. Ngược lại, khí chất của Triệu Lệ Dĩnh lập tức có vẻ khác biệt. Làn da của cô vẫn mịn màng và rạng rỡ, nhưng thiếu đi sự đầy đặn. Mí mắt trông có vẻ mệt mỏi, hốc mắt trũng sâu, và những đường nét ở cằm và khóe miệng cho thấy vẻ ngoài già nua. Đặc biệt là khi cười, như thể mang theo một nỗi mệt mỏi. Ngay cả với phong cách mộng mơ và thanh thoát, cô cũng không thể che giấu được sự mệt mỏi đó. Một sự mệt mỏi khiến người ta phải thở dài. Nói tóm lại, sự chảy xệ trên khuôn mặt không thể che giấu bằng trang điểm. Dù thế nào đi nữa, sự chảy xệ của da cô vẫn luôn hiện hữu. Thực tế, Đàm Tùng Vận và Triệu Lệ Dĩnh không cách nhau quá nhiều tuổi, chỉ tuổi, nhưng sự tương phản lại đặc biệt nổi bật, khiến họ trông như hai thế hệ khác nhau. Nếu không nhìn thấy họ cùng nhau trên sân khấu, ai có thể đoán được rằng chênh lệch tuổi tác của họ chưa đến 5 năm. Nếu không có sự so sánh sát sao như vậy, mọi người có thể vẫn nghĩ Triệu Lệ Dĩnh là nữ diễn viên trẻ trung, nhưng với sự tương phản rõ rệt này, tuyên bố về việc đang ở trong trạng thái đẹp nhất bỗng trở nên đáng ngờ. Trước đây, cư dân mạng luôn nói rằng khuôn mặt trẻ con không hiệu quả và dựa vào hình dáng khuôn mặt không phải là giải pháp lâu dài, nhưng thực tế đã cho chúng ta một lời cảnh tỉnh. Tan So Nghia đã đóng vai thiếu nữ trong nhiều năm và hầu như chưa bao giờ bị khán giả chỉ trích vì cố gắng trông trẻ hơn. Không phải nữ diễn viên nào cũng có được sự đối đãi như vậy. Thành thật mà nói, đối với hầu hết những người ở độ tuổi 30, một khi khuôn mặt bắt đầu chảy xệ, trừ khi họ trải qua các thủ thuật thẩm mỹ chuyên sâu hoặc chỉnh sửa ảnh, tuổi tác của họ rất dễ nhận ra qua vẻ ngoài. Tuy nhiên, khuôn mặt tròn trịa và đầy đặn tự nhiên của Đàm Tùng Vận cùng với lượng collagen dồi dào, cho phép cô che giấu bất kỳ dấu hiệu mệt mỏi nào, duy trì vẻ rạng rỡ trẻ trung. Trong giới blogger thời trang, nhiều người chi rất nhiều tiền để duy trì khuôn mặt đầy đặn hơn, nhưng vẻ đẹp tự nhiên của những người này là không thể sao chép. Triệu Lệ Dĩnh không hề có vóc dáng tệ, dấu hiệu lão hóa là điều không thể phủ nhận. Một số người, thậm chí cả những người lớn tuổi hơn cô ấy, tin rằng chăm sóc da là vô ích cho đến khi họ nhìn thấy những bức ảnh so sánh trực tiếp, nhận ra rằng tuổi tác không thể che giấu chỉ bằng trang điểm. Một số người nói rằng khuôn mặt trẻ con thiếu sức hút và sự trưởng thành, khiến việc nhận được những vai diễn tốt khi vào vai những nhân vật trưởng thành trở nên khó khăn. Nhưng trong ngành giải trí, vẻ đẹp trẻ trung là một thứ hiếm có, và trông trẻ trung quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Đặc biệt là trước ống kính, mỗi giây diễn xuất đều có thể khiến người lớn tuổi trông già hơn. Đối với những nữ diễn viên mà vẻ ngoài khuôn mặt phản ánh trực tiếp tuổi tác của họ, không có ánh sáng hay trang điểm nào có thể che giấu được sự mệt mỏi của họ. Cho dù đội ngũ sản xuất có tạo kiểu cho họ như thế nào, trang phục hiện đại mới là thước đo thực sự, không dùng bộ lọc hay trang điểm đậm, vẻ ngoài đời thường mới là điều kiểm tra tốt nhất tình trạng thực sự của một nữ diễn viên. Đứng cạnh nhau, Đàm Tùng Vận trông giống như một người cháu gái, trong khi Chow Lia Hinh trông giống một người dì hơn. Quan điểm trên mạng cho rằng khuôn mặt trẻ con chỉ trở nên kém hấp dẫn hơn khi tuổi tác tăng lên là hoàn toàn vô căn cứ, ít nhất là trên màn ảnh. Khuôn mặt tròn và nhiều collagen vẫn là lợi thế tự nhiên. Giờ đây, trông trẻ trung không chỉ là vấn đề tuổi tác, đó là sự kết hợp giữa hình dáng khuôn mặt và sức hút cá nhân. Ngành giải trí ngày càng đặt ra tiêu chuẩn cao cho các nữ diễn viên, bất kỳ dấu hiệu mệt mỏi hay biểu cảm cứng nhắc nào trên khuôn mặt đều có thể gây ra làn sóng chế giễu trên mạng. Khuôn mặt trẻ trung của Tan So Nghia thực sự bất khả chiến bại. Không có gì lạ khi cô ấy có thể diễn xuất tốt trong nhiều năm mà không bị khán giả nghi ngờ. So với cô ấy, một khuôn mặt trẻ trung quả thực là bí quyết tự nhiên để giữ gìn giá trị của bản thân. Buổi ra mắt phim truyền hình giả tưởng Tiêu Dao của CCTV đã vấp phải sự phản đối rộng rãi từ khán giả. Tất cả đều nêu lên cùng một lý do: diễn xuất kém và phong cách lỗi thời, thiếu tinh tế. Bộ phim truyền hình giả tưởng Serial cuối cùng cũng đã được công chiếu. Bộ phim này do CCTV và Iki đồng sản xuất, có sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hào cùng với sự xuất hiện của Chow Lia Hinh với vai trò khách mời. Trước khi công chiếu, phim được quảng bá rầm rộ với dàn diễn viên toàn sao và sự bảo trợ của CCTV, nhưng sự hào hứng ban đầu nhanh chóng phai nhạt, thu hút nhiều chỉ trích. Trong đêm công chiếu lúc 7 giờ tối,
tỷ lệ người xem trực tuyến trung bình của CCTV 8 chỉ là 0,4, trái ngược hoàn toàn với chiến dịch quảng bá rầm rộ trước khi phát sóng. Câu nói, một khởi đầu đầy hứa hẹn bị lãng phí, mô tả hoàn hảo buổi ra mắt của Serial. Nhìn lại các bộ phim truyền hình giả tưởng gần đây, có bao nhiêu bộ phim thực sự có thể giành được một khung giờ phát sóng trên CCTV? Serial có lợi thế ban đầu nhờ lượng khán giả khổng lồ và danh tiếng quốc gia sẵn có của CCTV, cùng với dàn diễn viên toàn sao một đội hình thực sự đáng gờm trong thể loại phim truyền hình lịch sử. Chiến dịch quảng bá trước khi phát sóng vô cùng rầm rộ, khiến nhiều khán giả tin rằng bộ phim sẽ là một bom tấn vào cuối năm. Nhưng điều gì đã xảy ra? Thực tế đã giáng một cú tát mạnh vào ekip sản xuất. Không chỉ thất bại về cả tỷ lệ người xem và độ nổi tiếng, mà danh tiếng của bộ phim cũng sụp đổ. Những lời phàn nàn của khán giả khá nhất quán, một số cho rằng nhịp phim quá chậm và nhàm chán, trong khi những người khác chỉ trích các nhân vật là sáo rỗng và thiếu sáng tạo. Một cư dân mạng thẳng thắn tuyên bố, tôi đã bỏ cuộc sau 2 tập rưỡi, thậm chí không đáng xem, hoàn toàn không có ý muốn tiếp tục. Lý do thất bại của Tiêu Dao rất dễ hiểu. Mọi người phải đối mặt với áp lực rất lớn trong cuộc sống và công việc hàng ngày, khao khát những bộ phim truyền hình có nhịp độ nhanh, hấp dẫn, đặc biệt là thể loại hiếm hoi về xã hội do phụ nữ thống trị, điều mà nhiều người yêu thích. Nhưng còn Tiêu Dao thì sao? Vẫn mắc kẹt trong công thức chuyện cổ tích cũ rích, xung đột giữa người và quỷ quen thuộc, cốt truyện lặp đi lặp lại nhàm chán, khán giả đã phát ngán rồi. Suy cho cùng, bạn cần có nội dung, chỉ dựa vào sức hút của ngôi sao và nền tảng phát trực tuyến sẽ không giữ chân được người xem. Nếu cốt truyện yếu, cốt truyện sáo rỗng đã đủ tệ rồi, nhưng hiệu ứng đặc biệt mới là giọt nước tràn ly. Ai ngờ rằng trong khi các bộ phim truyền hình giả tưởng đang đẩy mạnh giới hạn của hiệu ứng đặc biệt hiện nay, Tiêu Dao lại đi ngược lại xu hướng, mang đến những hiệu ứng giả tạo, rẻ tiền và xấu xí thật là chướng mắt. Cảnh mở đầu Côn Bàng vượt biển được cho là điểm nhấn, nhưng Côn Bàng trông giống như một mô hình nhựa rẻ tiền. Đôi cánh của nó vỗ cứng nhắc và máy móc hòa lẫn kém vào bối cảnh rõ ràng chỉ là một lớp phủ bề mặt. Cảnh chuyển tiếp sang cánh đồng hoa ở xa cũng rẻ tiền không kém, bối cảnh hầu như không chuyển động. Một số khán giả đã nói đùa rằng hiệu ứng đặc biệt trong phim lạc hậu ít nhất cả chục năm, thậm chí còn tệ hơn cả những bộ phim truyền hình giả tưởng thời kỳ đầu. Sức hấp dẫn cốt lõi của phim truyền hình giả tưởng nằm ở hiệu ứng hình ảnh. Khán giả xem những bộ phim này để trải nghiệm một bầu không khí kỳ ảo không thể có được trong thực tế. Tuy nhiên, hiệu ứng đặc biệt trong Serial sao không chỉ không tạo được bầu không khí đó mà còn liên tục làm người xem mất tập trung vào câu chuyện. Ngay khi chúng ta nghĩ rằng hiệu ứng đặc biệt đã đủ tệ, diễn xuất của các diễn viên lại càng tệ hơn, củng cố vị trí của bộ phim trong danh sách phim giờ. Ý kiến của khán giả khá nhất quán, không một diễn viên nào trong Serial sao có kỹ năng diễn xuất thực sự. Hầu Minh Hao vào vai Hao Ngai, vua quỷ, và đây không phải là lần đầu tiên anh đóng vai một chúa quỷ độc đoán như vậy. Anh đã từng đóng những vai quỷ tương tự trước đây và người ta hy vọng rằng anh sẽ một lần nữa thể hiện tài năng diễn xuất của mình. Tuy nhiên, trong Serial diễn xuất của anh ta không hề có sự tiến bộ nào, rơi vào vòng luẩn quẩn của lối diễn, sao chép y nguyên, gần như không thể phân biệt được với các vai diễn trước đó. Nhân vật Hao Ngai tỉnh dậy sau khi bị phong ấn cả thế kỷ, đáng lẽ phải sở hữu lòng thù hận kìm nén và sự lãnh đạm từng trải. Tuy nhiên, Hầu Minh Hao chỉ thể hiện sự lạnh lùng, hời hợt. Mỗi khi anh ta thể hiện cảm xúc mạnh mẽ, ánh mắt trợn trừng hoàn toàn phá hỏng khuôn mặt với những nếp nhăn quanh miệng trông rất khó coi. Ánh mắt anh ta trống rỗng, như thể không tập trung. Dù đối mặt với Tiêu Dao, kiếp sau của kẻ thù, hay gặp nguy hiểm, biểu cảm của anh ta vẫn không thay đổi. Tất cả diễn xuất của anh ta đều hời hợt, là bản sao y hệt vai diễn ma vương trước đó. Những người không quen thuộc với các bộ phim cổ trang trước đây của anh ta có thể thấy chấp nhận được, nhưng những người đã xem nhiều phim của anh ta sẽ nhận ra rằng anh ta diễn mọi vai đều giống nhau. Rồi đến Tan So Nghia, lần này, cô thử thách bản thân với một bộ phim giả tưởng, đóng 2 vai. Điều được mong đợi là một bất ngờ đã trở thành một cú sốc. Diễn xuất của cô ấy chỉ có thể được miêu tả là vụng về. Trong khi cô ấy thường có lối diễn xuất chắc chắn trong các bộ phim truyền hình hiện đại, thì phim truyền hình giả tưởng lại đòi hỏi sự nhanh nhẹn và duyên dáng, và sự chắc chắn này lại trở thành một gánh nặng khó coi. Nhân vật được cho là một cô gái trẻ kỳ quặc và hoạt bát, nhưng diễn xuất của Tan So Nghia lại vô cùng giả tạo. Những biểu cảm cố tình trẻ trung của cô ấy khiến người xem khó chịu. Đặc biệt là đôi mắt của cô ấy, chúng thiếu đi bất kỳ sự sống động nào của tuổi trẻ, thay vào đó lại toát lên vẻ cứng nhắc. So với Lee Chiên Chiên hoạt bát và đáng yêu trong Go Ahead thì đó là một sự khác biệt một trời một vực. Khi bạn càng lớn tuổi, hãy ngừng cố gắng đóng vai một cô gái trẻ. Ngay cả với khuôn mặt trẻ trung, những nỗ lực gượng ép để trở thành một cô gái trẻ của cô ấy vẫn cảm thấy rất giả tạo và gượng gạo. Điều khó chịu hơn nữa là lời thoại của cô ấy. Giọng nói của cô ấy tự nhiên nặng nề và hoàn toàn không phù hợp với bối cảnh giả tưởng. Giọng cô ấy bị vỡ khi có bất kỳ sự bộc lộ cảm xúc nhỏ nhất. Cách diễn đạt kém khiến người xem không thể đắm chìm vào câu chuyện.
Các cảnh hành động của cô ấy cứng nhắc và thiếu phối hợp, mỗi chuyển động đều vụng về và khó coi. Sự gượng gạo là điều tồi tệ nhất đối với phim truyền hình giả tưởng, và Tan So-nghye đã thể hiện điều đó một cách trọn vẹn, phá hỏng hoàn toàn nhân vật Tiểu Giao. Người ta hy vọng sự xuất hiện khách mời của Triệu Lệ Dĩnh sẽ cứu vãn tình hình, nhưng không ngờ, cô ấy cũng thất bại. Cô ấy vào vai phản diện, Tiên Vương Mộng tan vỡ, một vai diễn đáng lẽ phải tạo được tiếng vang, nhưng diễn xuất của cô ấy lại là một sự thất vọng lớn. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh cứng nhắc xuyên suốt khiến cô ấy trông như một con búp bê gỗ vô hồn. Đôi mắt cô ấy không có cảm xúc, và biểu cảm khuôn mặt mệt mỏi và hốc hác, thiếu đi vẻ đẹp thanh thoát cần có của một nàng tiên. Tệ hơn nữa là trang phục và đạo cụ, những bộ trang phục tiên nữ màu sáng, đáng lẽ phải thanh lịch, lại trông rẻ tiền và kém sang, thậm chí là loè loẹt, làm giảm chất lượng tổng thể của nhân vật. Sự thất bại của Tiêu Giao tại buổi ra mắt không phải là ngẫu nhiên, mà là điều không thể tránh khỏi. Khán giả ngày nay có tiêu chuẩn cao hơn nhiều, dàn diễn viên toàn sao không còn đủ để đánh lừa họ nữa. Chỉ có nội dung chất lượng cao mới thực sự giữ chân được người xem. Tôi chân thành đề nghị nhà sản xuất của sao Tiêu Giao xem xét kỹ những lời phàn nàn của khán giả. Nếu họ không nhanh chóng tối ưu hóa cốt truyện và khâu sản xuất, rất có thể họ sẽ sớm bị khán giả bỏ rơi hoàn toàn. Tôi hy vọng các đạo diễn và biên kịch trong ngành điện ảnh và truyền hình sẽ dành ít thời gian hơn cho việc câu kéo ngôi sao và nhiều thời gian hơn cho công việc sáng tạo. Chỉ bằng cách thực sự hiểu thị hiếu của khán giả và sản xuất các tác phẩm chất lượng cao, họ mới có thể giành được chỗ đứng trong ngành điện ảnh và truyền hình cạnh tranh khốc liệt. Đây là nguyên tắc cơ bản cho sự phát triển lâu dài của ngành điện ảnh và truyền hình. Chiến dịch quảng bá 11 ngày của sao Tiêu Giao đã kết thúc đột ngột, khiến người xem phẫn nộ. Những bộ phim hay xứng đáng được nổi tiếng hơn. Với sự tham gia của Tan So-nghye và Hou Minh-hao, sao Tiêu Giao đã kết thúc đột ngột chỉ sau 11 ngày phát sóng do nền tảng đột ngột đưa ra tùy chọn xem trước, mặc dù không hề có bất kỳ hoạt động quảng bá nào. Bộ phim truyền hình giả tưởng lịch sử 40 tập này không hề có bất kỳ hoạt động quảng bá trước khi phát hành, phỏng vấn diễn viên chính, sự kiện ngoại tuyến hay chủ đề thịnh hành nào, đã bất ngờ đạt được xếp hạng S+ trên Yonhap Data, vượt qua 8.000 lượt xem trên cả Iki và Youku, đứng đầu bảng xếp hạng trên Maoyan và WeChat, thu hút hơn 500 triệu lượt xem trên toàn mạng và đạt thị phần cao nhất là 15,3%. Ngay khi dữ liệu và danh tiếng của bộ phim đang tăng vọt, nền tảng này không những không tăng cường đầu tư quảng bá mà còn có cách tiếp cận lạnh lùng, đột ngột thông báo vào ngày thứ 10 rằng 8 tập cuối sẽ được phát sóng trước. Điều này dẫn đến việc một bộ phim 40 tập được đầu tư công phu bị phát hành chỉ trong vòng 11 ngày, thậm chí không có dữ liệu đầy đủ cho tuần thứ hai. Những người xem đã theo dõi bộ phim vô cùng bất mãn với cái kết vội vã này và bày tỏ sự phẫn nộ trước sự bất công đối với một bộ phim có tiềm năng nổi tiếng hơn nữa. Một khán giả thẳng thắn nhận xét hầu hết các bộ phim truyền hình chỉ vượt quá thời lượng khi còn 6 tập, nhưng Serial đã vượt quá thời lượng và kết thúc chỉ sau 8 tập. Thậm chí nó còn trùng lịch phát sóng với các bộ phim khác sau khi kết thúc. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy mình không thể theo kịp tốc độ của các tập mới. Serial kể về câu chuyện tình yêu thù hận phức tạp giữa một cô gái phàm trần, Xiao Yao, và vua yêu quái, Hong Ye, trải dài qua 3 kiếp. Ban đầu, bộ phim bị chỉ trích vì cốt truyện sáo rỗng, nhưng những khán giả kiên trì theo dõi đã phát hiện ra rằng nó không phải là một bộ phim giả tưởng thông thường. Nó không sử dụng bối cảnh luân hồi truyền thống mà thay vào đó xây dựng một câu chuyện tình yêu tương tự như giải Mobius. Bề ngoài, nó kể về một tình yêu định mệnh xuyên suốt 3 kiếp, nhưng thực chất nó tiết lộ một tình yêu vẫn bền vững qua các vòng quay thời gian, nơi những cuộc gặp gỡ không hợp nhau không làm giảm đi tình cảm. Khi cốt truyện tiến triển, những điểm báo được cài cắm từ trước dần dần được hé lộ. Hồng Diệp nhanh chóng phải lòng Tiểu Diệu vì Tiểu Diệu chính là Ninh An, chàng luôn yêu cùng một người. Tiểu Diệu du hành ngược thời gian trăm năm để cứu Hồng Diệp, và cuộc gặp gỡ đầu tiên của họ thực chất là một cuộc hội ngộ. Những chi tiết được báo trước từ đầu phim, như món lua lua gia ly, mì tôm lươn và bánh mận, đều được tái hiện một cách hoàn hảo. Phần hấp dẫn nhất của câu chuyện nằm ở sự đảo ngược thân phận. 10.000 năm trước, Tiểu Diệu là một công chúa rồng, trong khi Hồng Diệp trở thành người phàm, về cơ bản là sự đảo ngược vai trò. Bối cảnh này phá vỡ những mô típ truyền thống của phim truyền hình giả tưởng, tạo nên cảm giác nhiều lớp như một con búp bê Nga lồng nhau. Tiểu Diệu trở về với ký ức của Ninh An và linh hồn nguyên thủy của Hồng Diệp, cuối cùng trả lại linh hồn nguyên thủy cho Hồng Diệp và đánh thức yêu vương đang ngủ say. Tan So-nghye đóng 2 vai trong phim, thể hiện cả công chúa Ninh An lạnh lùng và kiên quyết của trăm năm trước và cô gái trẻ năng động và đầy nghị lực Tiểu Diệu trăm năm sau. Cô ấy phân biệt rõ ràng giọng điệu và biểu cảm của hai nhân vật, đặc biệt là những chi tiết tinh tế như việc nói chậm lại và ánh mắt lạnh lùng khi thay đổi thân phận, thể hiện kỹ năng diễn xuất vững chắc của mình. Hậu Minh Hạo đã lật đổ hình tượng trước đây khi vào vai yêu vương Hồng Diêm. Anh không chỉ khắc họa bản chất độc đoán và tàn nhẫn của yêu vương mà còn cho thấy sự dịu dàng và dễ tổn thương của nhân vật đối với người mình yêu. Trong cảnh
Giải cứu trên vách đá, anh đã nhảy xuống vách đá mà không chút do dự để bảo vệ Tiểu Giao và ngay lập tức kiểm tra vết thương của cô khi tiếp đất, cho thấy một khía cạnh dịu dàng của yêu vương mặt lạnh. Sự xuất hiện khách mời của Triệu Lệ Diêm trong vai tiên nhân Mộng Tan Vỡ, dù thời lượng lên hình hạn chế, đã trở thành một trong những điểm nhấn của bộ phim. Nhân vật phản diện của cô, thoạt nhìn là một người chữa bệnh nhân từ, thực chất là một nhân vật phức tạp bị chi phối bởi tình yêu biến thành thù hận, gây rối loạn tam giới. Sự chuyển đổi từ một người chữa bệnh hiền lành sang một kẻ điên mắt đỏ diễn ra tự nhiên và mượt mà, truyền tải bản chất đa diện của nhân vật chỉ qua ánh nhìn. Giá trị của Sao Seo Sao nằm ở nỗ lực thoát khỏi những khuôn mẫu thông thường. Bộ phim không chỉ đơn thuần là một câu chuyện tình yêu mà còn đi sâu vào chủ đề về dục vọng của con người. Mỗi tập phim đều khắc họa cả sự chuộc tội của một linh hồn báo thù và sự hối tiếc của một tâm hồn thuần khiết sa vào bóng tối do ám ảnh, phá vỡ ranh giới trắng đen đơn điệu. Khái niệm suối ngọc được giới thiệu trong phim khá sâu sắc. Suối nước thần thánh được cho là ban tặng sự bất tử khi uống, thực chất là sự kết tinh của hàng ngàn năm nước mắt của tộc yêu quái. Trong khi nhân đế nâng chén ăn mừng, tộc yêu quái đang khóc cạn nước mắt phía sau hậu trường. Bối cảnh này nâng cao chiều sâu ẩn dụ của toàn bộ bộ phim, cho thấy cái gọi là nền văn minh tu luyện bất tử chẳng qua chỉ là một cung điện nguy nga được xây dựng trên máu và nước mắt của tộc yêu quái. Về mặt sản xuất, Sao Seo Sao sở hữu phong cách hình ảnh vô cùng độc đáo, thung lũng vạn dao kỳ lạ và tráng lệ, bầu không khí nhộn nhịp của các khu chợ loài người, thiết kế bối cảnh pha trộn giữa yếu tố giả tưởng và hiện thực, trang phục, đạo cụ và bối cảnh cũng nhận được nhiều lời khen ngợi, mỗi khung hình đều xứng đáng được dùng làm hình nền. Bộ phim khéo léo kết hợp các yếu tố trinh thám với những cảnh quay và âm nhạc kỳ ảo và rùng rợn. Từ vụ án trộm gối ở làng Đèn Lồng đến vụ án mất tích ở tỉnh Bình Giang, mỗi vụ án độc lập đều không hề tầm thường, góp phần tăng thêm giá trị giải trí, dần dần hoàn thiện thế giới trong phim và làm sâu sắc thêm mối quan hệ giữa các nhân vật. Mối quan hệ tình cảm trong Sao Seo Sao cũng rất độc đáo. Không có nam nữ phụ nào vướng vào tình tay ba trong phim, nam nữ chính luôn là người duy nhất của nhau. Xiao Yao có những người hâm mộ yêu mến em trai, anh trai và bạn trai của cô, trong khi cốt truyện, ba fan cuồng đấu với anh rể ruột, mang đến yếu tố hài hước cân bằng bầu không khí chung và ngăn bộ phim trở nên quá nhàm chán. Những cảnh hồi tưởng giữa Hong Ye và Xiao Yao tại lễ cưới trong cung điện của họ vô cùng cảm động, trong khi những cảnh miêu tả cuộc sống thường nhật của họ ở thung lũng vạn quỷ 100 năm sau đó lại ấm áp và đẹp đẽ. Cách xử lý cảm xúc vừa ngọt ngào vừa cay đắng này khiến khán giả vừa cảm động vừa ấm áp. Diễn viên kỳ cựu Jin Siji vào vai một vị vua loài người khao khát bất tử, bị thúc đẩy bởi quyền lực và dục vọng. Mặc dù thời lượng xuất hiện của ông có hạn, nhưng mỗi lần xuất hiện đều rất ấn tượng, khắc họa hoàn hảo lòng tham, nỗi sợ hãi và khát vọng quyền lực của vị hoàng đế. Xiao Yao thổi luồng sinh khí mới vào thể loại phim truyền hình giả tưởng với vẻ đẹp thẩm mỹ, Trung Hoa tinh tế, cấu trúc kể chuyện sáng tạo và những tương tác cảm xúc sâu sắc. Có thể đây không phải là một tác phẩm hoàn hảo, nhưng chắc chắn là một nỗ lực chân thành. Trong môi trường phim ảnh và truyền hình hiện nay, nó chứng minh rằng nội dung chất lượng cao vẫn có thể được công nhận thông qua truyền miệng, ngay cả khi không có sự hỗ trợ quảng bá quy mô lớn. Thông qua sự đan xen cảm xúc giữa Hong Ye và Xiao Yao qua 3 kiếp sống, bộ phim truyền tải một chủ đề cốt lõi đến khán giả. Tự do thực sự nằm ở sự thanh thản nội tâm, trái tim thuần khiết, không bị kiểm soát bởi dục vọng của Xiao Yao trở thành chìa khóa để giải quyết những xung đột kéo dài hàng nghìn năm, nâng tầm bộ phim vượt ra khỏi một câu chuyện tình yêu đơn thuần để đạt đến một ý nghĩa sâu sắc hơn.